Đầu tiên thì chúng ta sẽ trộn bột với cả bơ. Đầu tiên thì chúng ta sẽ trộn bột với cả bơ. Mau trộn cho mẹ nha. Con sẽ đổ bát bột trước, đổ hết. Tung bơ này. Cho cái này vào. Đây. Một cái thôi. Một cái thôi. Cho vào đi. Còn cái này. Dạo này có vẻ tay nghề lên giỏi đấy nha. Được chưa? Đổ hết mà. Sợ bị dây bột ra lắm. Rồi bị dây một cái miếng vào. Gạt cái nào, gạt cái này vào. Nhớ là sao? Con không gạt. Dùng cái đấy để gạt. Dùng cái thìa. Không được. Giúp con một tay. Giúp như thế nào? Mẹ cầm lên cho con gạt nhá. Gạt kiểu gì đây? Mẹ để sát vào đây không có con làm đổi sao? Sợ cục to lắm. Nhưng mà tí nữa con làm vãi thì mẹ dọn bàn cho con nhé. Con tự dọn chứ. Mẹ lau mà, con không biết lau. Sao không biết lau? Con còn lau được nhà mà con lại không biết lau bàn. Bàn nó khó lắm mà. You're keeping me on. Yeah, I'm strapped in. Bây giờ là để con giải nhỏ bột. Mình sẽ giải bột ra đây. Con giải đi, con giải với mẹ đi. Trông Con cho con ra đi. giải hết đúng không? Giải ít thôi, để tí con giải tiếp. Thì nếu mẹ bảo được thì con thôi nhá. Được rồi, con xoa đều. Đúng rồi. Ôi mát thế. Làm chi rét này này. Như mát lắm. Bây giờ đến lượt cái này, con xoa bột lên đây. Xoa lên cái này này. Đấy. Rồi, tiếp một ít nữa. Một ít bột lên đây nữa. Một ít bột lên đây nữa. Lên đây. Đấy, con xoa đều lên. Đấy, đúng rồi. Rồi, mình để đây nhá. Con đổ cái này ra. Đổ cái này xuống. Cầm tay rồi đổ. Cầm tay rồi. À, con hiểu rồi, tức là để cái này rồi đứt lại. Đúng. Mẹ cầm hộ con. Giúp con một tay nhá. Con sẽ đổ cái này đúng không? Rồi ra cái bột nào cố lên. Rồi sao nữa? Con lấy cái cán này con cán. Con cán. Cho nó mỏng ra. Rồi sao? Cắn đều thế đúng rồi. Nhưng mà nó dính quá nhỉ. Phải cho dấu mỹ được. You can't turn off. Like a merry-go-round. My head Sao mẹ làm đẹp thế? I see you up and about. Sao này món lớn, món khéo của mẹ. Sure as hell. Đúng không? Đúng. Tí nữa hai mẹ con mình cùng làm hình với nhau nha, được không hả mẹ? Được, ok. Yeah! 'Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late nights getting deep like we're on a whole ride. Got the worst though. Con có thể đứt ra hộ mẹ không hả mẹ? Được không hả mẹ? Con lấy cái kéo con cắt cho. Sao không để con cắt? Mẹ. Xin chào. Nào, Ủa. con này. Cho bột lạnh nha. Time flies by so fast. Ta-da! Bây giờ thì chúng ta sẽ cán bột ra một lần nữa. Mon ơi! Dạ. Ôi dồi ôi, sao lại chui xuống đấy? Lên đây cán bột ra như này. Mở ra rồi cán ra như này cho mẹ nhá. Dưới. Ở dưới. Yeah, quát đi. Bột nó phải dính chứ. Để như thế à? Bây giờ con giải cái ấy ra đã. Con giải ấy ra. Giải bột ra. Rồi, lấy cái bột rồi rải ra đây. Đúng rồi. Xa đều lên nào. Mẹ bảo xa đều lên cái mặt đấy. Đã bỏ ra. Mẹ. Ra đi. Tay bẩn quá. Dễ. Nó ra đấy, nó gì ra rồi đấy, nó gì ra. Đúng rồi, đúng rồi. How we used to run. Feel
Bây giờ chúng ta sẽ gọt vỏ táo nhá. Bắt đầu đó. Gọt đi. Được một tí, gọt đi, gọt tiếp đi. Quay đây mẹ xem nào, quay. Quả táo nó bự nhỉ vị. Quả táo bự lắm, con gọt. Ôi con gọt thứ tự chứ. Con gọt theo đúng chiều này, từ trên này xuống và gọt thứ tự. Đã gọt ở đây rồi thì gọt sang bên cạnh. Biết vậy là tí nữa theo thứ tự này gọt hết à? Có cái này đúng không? Có cái này đúng không? Đúng rồi. Thế tí nữa đến lượt cái này con sẽ bóc nó ra rồi con sẽ gọt theo thứ tự hàng ngang. Ok. Quay gương mặt con đi. Anh em ơi và chị em ơi và mọi người ơi cùng xem mình nè. Xem không biết rồi. Ta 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 ta. Oh, we're still here, flipping coins about what's to come. It starts getting cold, and we don't know any way out of here. We're trying to understand how it all started to go wrong, but the sea is way too deep. Yeah, it's deeper than we could ever go, honey. We have to be together here in the stormy weather. Để làm sốt trứng thì chúng ta sẽ lấy 2 lòng đỏ. Mon ơi, mẹ sẽ lấy lòng đỏ ra rồi Mon đổ vào bát cho mẹ nhá. Đây. Đây, mẹ đổ lòng trắng ra. Cái này phải tách ra. Đấy. Wow, xinh lắm. Ăn miếng bánh táo cái. Trứng xinh hay là Mon xinh? Mon. Đấy, Mon đổ ra này. Ơ cái gì đấy? Đổ ra đây. Cái gì đấy? Cái màng trắng thôi mà. Đúng rồi. Một cái miếng này thì cũng làm như thế. Cái đấy để lại để tí làm sao? Cái đấy là để lại để tí con tự đập cái đó đúng không? Con làm sao con đập được cái này? Con chỉ có làm lẫn lòng đỏ với lòng trắng của mẹ thôi. Đi mà thì làm, đừng có mà làm. Khiếp, không vừa. Nó to quá hả? Đúng rồi. Vẫn trộn được mà. Cho đường vào nào. Đổ đường vào rồi đánh tiếp. Đổ hết. Đổ hết. Chắc không? Mẹ chắc luôn. Nếu mà đổ đầy á là phải làm hỏng video đấy. Con đổ vào Cầm đi. hộ con. Đây, mẹ cầm hộ. Mẹ bảo thôi thì con sẽ dừng nhá. Đổ hết đổ mà. rồi, đổ Cẩn ra thận, ngoài rồi. cẩn thận. Rồi, Rồi trộn tiếp lên. trộn đều lên, đúng rồi. Lặng khiếp, nó lặng nhỉ? Nặng á? Lặng đúng không? Nặng á? Nặng. Là lặng. Nặng. Lặng. Xong rồi đổ cái bột này vào này. Đổ luôn. Đổ Nặng luôn. à? Thế, đúng rồi. Rồi đổ cái nào nữa đây? Hết rồi, đổ thế thôi, ngoái lên. Rồi cho nó khô luôn. Tí nữa mẹ sẽ đun nấu nó lên. Rồi cho nó khô. Rồi cho nó nghỉ ngơi dưỡng sức đúng không? Cho nó dưỡng sức để mình còn ăn cho ngon. Cool kid from the block, yeah. I'm the one calling all the shots. Whether you're ready or not, I'm about to plant it, drop. Go left, go right, waking up my appetite. No fork, no knife, having dinner with my eyes. So sweet, so nice, have a slice of apple pie. Wanna see my mind, baby, you just join my ride. Getting ready for the weekend, popping bubbles through the ceiling. Sure, I got dough, but don't need it, 'cause all I want is your healing. Your healing. I'm the cool kid from the block. I'm the one calling all the shots. Whether you're ready or not, yeah. I'm about to pump this place up. I'm the cool kid from the block. I'm the one calling all the shots. Whether you're ready or not, hey. I'm about to plant it, drop. We'll spin
my soup for lunch.